Các mẹ đã từng trải qua cảm giác lo lắng mỗi đêm vì con hay trằn trọc đổ mồ hôi đầu khi ngủ chưa? Tôi đã từng có khoảng thời gian như vậy cho đến khi biết đến chiếc gối đinh lăng Demi này. Gối có hai mặt, một mặt đinh lăng và một mặt bông. Khi bé nằm thì mình lật mặt đinh lăng lên để phát huy công dụng. Vỏ gối làm từ vải cotton wool Hàn Quốc, mềm mịn thoáng khí, ruột gối tơi xốp, mùi thơm dịu từ lá đinh lăng giúp bé dễ chịu, ngủ sâu hơn. Từ ngày dùng gối này, bé Lân ngủ yên không đổ mồ hôi đầu, mẹ cũng yên tâm hơn nhiều. Có một lưu ý là gối này mình chỉ giặt phần vỏ gối, còn ruột gối mình sẽ đem phơi nắng cho khô, không đem giặt nha các mẹ. Một chiếc gối nhỏ nhưng đúng là cứu tinh giấc ngủ của cả mẹ và bé. Các mẹ hãy đầu tư cho con nha.